Bạn có đang đau cứng vùng cổ vai gáy, đặc biệt khi thức dậy buổi sáng hoặc ngồi làm việc lâu, hạn chế vận động cổ, quay đầu, cúi ngửa thấy cứng, đau hoặc nghe tiếng khục khục, đau lan xuống lưng tay hoặc lên đầu, cảm giác tê bì mỏi, nhức nặng ở bả vai hoặc cánh tay, đau tăng khi thay đổi thời tiết hoặc làm việc căng thẳng, mất ngủ, chóng mặt, mệt mỏi, do máu lưu thông kém lên não. Có những dấu hiệu này kéo dài lâu ngày thì bạn sẽ có nguy cơ thoái hóa đốt sống cổ sớm, gây chèn ép dây thần kinh, đau đầu, hoa mắt, thiếu máu não, dễ chóng mặt, giảm tập trung hay quên, tê liệt tạm thời hoặc yếu cơ tay. Do dây thần kinh cổ bị tổn thương, rối loạn giấc ngủ, stress, giảm năng suất làm việc, ảnh hưởng nhan sắc và sức khỏe toàn thân, cơ cổ co cứng, dáng ngồi xấu, lão hóa nhanh hơn. Khi mới chớm bị, hãy đi giải tỏa các bó cơ để cho cơ thể tuần hoàn máu tốt nhất nhé bạn. Thank you.